Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh Ngọc Anna. Tối qua mình vừa nghe con trai có đọc một câu thơ, đó là vẳng nghe tiếng ếch bên tai, giật mình lại tưởng có ai gọi đò. Và con trai mình nói rằng đấy là hai câu thơ của nhà thơ Trần Tế Xương. Đang trong thời gian nghỉ dịch Covid cũng như là đợt nghỉ hè của các con, nên là mình đã quyết định ngay lập tức chiều nay mình sẽ dẫn hai con của mình đi tham quan và đi viếng mộ của cụ Trần Tế Xương tại bờ hồ Vị Xuyên, Nam Định. Và mời các bạn hãy theo chân mẹ con nhà mình nhé. Mẹ con nhà mình đã gửi xe và đi từ phía này lại thì có thể ngắm được khách sạn Vị Hoàng cũng như là nhà hát mùng 3 tháng 2. Công viên ở hồ Vị Xuyên thì có tượng đài Trần Hưng Đạo rất là to và rộng, khuôn viên rất là rộng rãi. Bình thường thì những cái ngày khác ấy thì rất là đông người qua lại để chơi thăm viếng, nhưng do đợt này là do dịch Covid nên mọi người cũng hạn chế đi lại nên là rất là vắng. Nhìn cả cái khuôn viên chỉ có hai đứa con nhà mình thôi. Minh Chi ơi, đi đằng này cơ. Và bây giờ chúng mình sẽ cùng nhau là tiến sang phía bờ hồ bên tay trái. Ở phía bên tay trái thì mới có mộ của cụ Tú Xương. Bắt đầu tiến vào phía bên tay trái thì đã nghe thấy như kiểu là những cái bản nhạc cuộc đời sống hàng ngày ấy, những cái bản nhạc tình ca. Đó là những tiếng hô cũng như là các cái động tác tập thể dục của người dân Nam Định. Rất là vui. Các ông các bà về hưu là ra đây hàn huyên tâm sự và tập thể dục để nâng cao sức khỏe. Và các bạn đang thấy là chúng ta đang tiến gần về phía mộ của cụ Trần Tế Xương. Đó, bắt đầu đã đến rồi. Đó, chúng ta đã nhìn thấy mộ cụ Trần Tế Xương. Chúng ta đang thấy rằng là hai con của tôi đang tiến vào mộ của cụ. Trước mộ của cụ thì có một cái khoảng không rất là rộng rãi, rất là rộng luôn. Wow, đây rồi, đây là mộ cụ Trần Tế Xương đây rồi. Đấy, đây là mộ cụ Trần Tế Xương mà lúc nãy con đọc ở trên mạng đấy. Con đọc tiếng Việt ở kia xem nào. Vẳng nghe tiếng ếch bên tai, giật mình lại tưởng tiếng ai gọi đò. Đây là mộ ghi tên gì đấy? Ghi là nhà thơ gì? Nhà thơ Trần Tế Xương, Vị Xuyên, Nam Định. Sinh vào năm 1870 và mất năm 1907. Và bây giờ thì mẹ con chúng tôi sẽ thắp một nén nhang để tưởng nhớ cụ Trần Tế Xương. Bạn pin bạn không châm được lửa do là ở đây gió rất là to, nên là mẹ lại phải giúp bạn pin để châm hương. Theo như mình tìm hiểu thì ngôi nhà của cụ Tú Xương thì ở số nhà 280 ở phố Minh Khai, Nam Định. Khi nào có điều kiện thì mình cũng sẽ ghé thăm ngôi nhà của cụ. Còn hôm nay thì mình chỉ kịp viếng mộ cụ thôi. Mộ của cụ Tú là một nét văn hóa độc đáo của đất Thành Nam, là ngôi mộ duy nhất được nằm trong khuôn viên công viên của hồ Vị Xuyên.
bài thơ của cụ Tú Xương hết chứ. Mẹ bảo nhá, ngày xưa ấy là lúc mà mẹ đứng ở chỗ này này, ngày xưa lúc mà mẹ đi thi đại học ấy, là mẹ cũng ra đây mẹ thắp hương để mẹ xin cụ Tú Xương cho thi đỗ ấy. Thực ra cụ Tú Xương là người mà thi rất nhiều lần đều bị trượt, nhưng mà cụ lại có tài năng được ghi nhận rất nhiều tác phẩm. Trong đấy có một cái tác phẩm đó là bài thơ Thương Vợ. Khi nào con lên lớp 11 thì con sẽ được học. Bài thơ đấy là một cái bài thơ mà gọi là tình cảm nhất của nhà thơ Tú Xương. Nhà thơ Tú Xương thì còn được gọi là nhà thơ Trần Tế Xương. Đấy, cụ được sinh ra trong một gia đình là gồm có 9 người con và cụ là con trưởng. Và cụ chỉ có sống được có 37 tuổi thôi. Và cụ đã mất vào một đợt cảm lạnh đột ngột đấy. Nhưng mà cụ đã để lại cho đời rất nhiều cái tác phẩm văn học nổi tiếng. Cụ là người mà nổi tiếng là thi rất nhiều lần đều bị trượt hết. Nhưng mà tuy nhiên thì cái lần mà mẹ đi thi đại học ấy, thì mẹ cũng ra đây thắp hương và xin cụ cho thi đỗ. Và mẹ cũng đã được toại nguyện là mẹ đã đỗ. Đây là con là người dân Nam Định thì con phải tìm hiểu nhiều hơn về cụ để mà học hỏi cái truyền thống học tập của cụ. Chúng ta cùng tiến đến tấm bia ở trên mộ cụ Tú Xương. Ở mặt trước thì được khắc hai loại chữ là chữ Hán Nôm và chữ Quốc ngữ. Phía sau có một bài thơ bài thơ gì đấy? Đâu? Kìa ai chín suối xương không nát, có lẽ ngàn thu tiếng vẫn còn. Đây là nhà thơ Nguyễn Khuyến đã ghi trên bia mộ của nhà thơ Trần Tế Xương. Đây là nhà thơ Nguyễn Khuyến này. Kìa ai chín suối xương không nát, có lẽ ngàn thu tiếng vẫn còn. Như vậy là có hai câu thơ của nhà thơ Nguyễn Khuyến được khắc trên bia mộ của nhà thơ Tú Xương. Mộ của cụ làm ở bờ hồ rất là đẹp, bên cạnh hồ Vị Xuyên. Các con nhìn hồ Vị Xuyên cái đẹp không? Xung quanh hồ thì rất nhiều người đi lại, rất nhiều người ngồi. Đây là toàn cảnh mộ của cụ Trần Tế Xương, nhà thơ nổi tiếng của bài thơ Thương Vợ mà các em học sinh thường hay được học. Mộ cụ toàn bộ bằng đá. Mộ của cụ Tú Xương là có hình chữ nhật và bốn mặt xung quanh thì đều có các bậc tam cấp. Đó, các bậc tam cấp này. Xung quanh mộ cụ Tú Xương thì rất là đặc biệt, được trồng toàn bộ là hàng cây dừa. Phía trước mộ là 4 cây dừa và trên phần mộ thì là 4 góc cũng là 4 cây dừa. Đấy, các bạn nhìn thấy chưa? Phía trước này là 4 cây dừa này. Đấy. Và trên phần mộ thì có 4 bồn cây cũng được trồng là 4 cây dừa. Toàn bộ là bằng dừa hết. Và phía sau của mộ cụ Tú Xương nhìn ra bờ hồ Vị Xuyên là theo như mình nhìn thấy là có 2 hàng dừa, mỗi hàng là trồng 5 cây. Như vậy là 2 hàng này là 10 cây dừa. Vậy là tổng vị trí khu vực mộ của cụ Tú Xương là có tổng cộng là 18 cây dừa. Đấy, các bạn nhìn thấy chưa? Toàn dừa thôi. Còn xung quanh thì chỉ là cây xà cừ thôi, hoặc là những cái cây khác. Cây này là cây gì không biết. Có cả cây hoa đại. Mùa này chưa có hoa. Đây, còn toàn bộ là xà cừ hết đấy, các bạn nhìn thấy chưa? Xung quanh này là xà cừ hoặc cây phượng, hoặc là các cây khác thôi. Đấy. Chỉ có khu mộ là được trồng toàn bộ bằng dừa. Khu vực mộ của cụ rất là sạch sẽ. Ở đây thì rất nhiều cây nhưng mà mình quan sát thấy là lá rụng rất là ít. Điều đó cho thấy là bộ phận vệ sinh môi trường đã làm việc rất là tốt. Và bây giờ thì mời các bạn cùng ngắm quang cảnh xung quanh khu vực vào mộ của cụ Tú Xương để thấy rằng có một cái sự trang trọng mà cơ quan văn hóa tỉnh Nam Định đã dành cho cụ, dành cho sự mến mộ tài năng của cụ, ghi nhận công lao của cụ đối với văn hóa của tỉnh Nam Định. Mời các bạn gần xa khi nào có điều kiện
về quê hương Nam Định chúng tôi chơi và ghé thăm để viếng mộ cụ Trần Tế Xương, thắp một nén nhang tri ân công lao cũng như là mến mộ tài năng của cụ dành cho thế hệ của chúng ta. Cảm ơn các bạn đã xem video. Các bạn đừng quên nhấn đăng ký kênh để ủng hộ mẹ con chúng tôi nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Tạm biệt các bạn.